Chào các bạn nha. Em lấy hát em của mình. Chúc vui các bạn xin hát bán một đời về một rừng cây. Một đời người một rừng cây. Một cây. Nào hát. Khi nghĩ về một đời người, tôi thường nhớ về rừng cây. Khi nghĩ về một rừng cây, tôi thường nhớ về nhiều trẻ trung như có bom một nhiên như ngàn ánh lửa chiều hôm khi gió về. Cây đã mọc từ giờ nào trên vùng núi đôi thật càng cô. Cây có hiểu vì sao kim thương kia về lặng và em như cánh lăn từ trên cây cột ra hạt kia và tôi vẫn nhớ hoài một loài cây thương gần nhau hết màu ơi, hết màu có một cây là có vẫn rừng sẽ lên rừng giữ đất cho quê trăng mỹ tuột về môi cơm chiều sống vẫn nhỏ nhoi xin hát về bà mẹ đất trời rực rỡ như cánh mây chiều xuống hay quá hay quá hay quá hay quá chiều xuống hay quá thầy đã thiếu thiếu hay quá hay lắm chất lượng quá các bạn. Bạn xem có thấy hay chia sẻ các bạn chia sẻ sẽ cảm ơn em. Chân lý thuộc về mọi người nhất là sống phần nhỏ nhoi. Hòa Mỹ nha các bạn. Xin hát về bạn bè tôi những người sống vì mọi người nha các bạn. Chia sẻ ngày đêm canh giữ đất trời dàn cược như cánh mây. Chia sẻ cho thầy nha các bạn. Cảm ơn các bạn chia sẻ nha. Xin hát về bạn bè tôi nhưng có một người chia sẻ rồi, không chia sẻ lên cánh giữa đất trời dàn dược như cánh mây người chiều vô mái đỏ nó phô liền vô mấy là phô chiều xuống lên chiều xuống nó hay lắm đẹp lắm xuống đúng là phải chặt vậy. Hết nghe các bạn chia sẻ cho mình nghe các bạn chia sẻ làm rái này là có chia sẻ mình rái này mua bò ở ngoài Mỹ này. Đâu, chào các bạn nha, cảm ơn các bạn xem video nha, cảm ơn các bạn lần nữa, bye bye, let's go.